thì hiện tại thì Hiếu đang tháo cái tẩu buji ra rồi. Và Hiếu sẽ kiểm tra lửa cho anh em chúng ta cùng xem và tham khảo. Đấy, chúng ta sẽ đề ra ngoài. Đấy, thì bây giờ chúng ta có thể cho vào đây và chúng ta có thể để lỗ thôi. Anh em nhìn đây. Thì bây giờ Hiếu sẽ sử dụng bằng IC Z-Con này, Hiếu sẽ cắm vào đây. Đó. Thì bây giờ Hiếu sẽ cận cảnh thêm tí nữa này. Hiếu chào tất cả anh em nha. Trước mặt anh em của Hiếu đây là cuộn lỗ, đúng không ạ? Thì chúng ta gọi đây là cuộn lỗ đơn. Thì trên thị trường thì nó có rất nhiều dòng xe. Và các đời xe thì nó có cuộn lỗ đơn, cuộn lỗ sao, 6 múi và 12 múi. Nói chung là rất là nhiều, đúng không ạ? Thì trước tiên cái dây điện ở cuộn lỗ này thì nó có dây khiển với cả dây mát này của nó thì hơi lằng nhằng. Thì Hiếu sẽ chia sẻ cho anh em video này chúng ta sẽ đi lại dây điện của khiển nha anh em nha. Thì hiện tại thì cái dây điện này nó đang bị chập. Nó đang bị chập thì khiến cho xe của anh em chúng ta hay bị tình trạng bị chết khiển, lỗi khiển. Chẳng hạn thế, xe lổ ga lên không được bốc. Đấy, gậy tậm tạch rồi lại chết ngay. Thì đây là con khiển cũ của nó đây. Thì nó cũng nối như thế này. Thì bây giờ Hiếu sẽ cắt ra. Hiếu sẽ cắt con khiển cũ này ra. Đây con khiển cũ này. Đấy. Thì Hiếu đang mua được cái con khiển của thằng BG. Đấy, đây là con khiển của nó. Thì trước tiên anh em chúng ta vào làm thì chúng ta đo phát xem là thông số con khiển này bao nhiêu. Tức là con khiển này của nó đang là con khiển mới cứng mà Hiếu vừa mới cắt ở trong hộp ra. Chúng ta đo luôn phát để chắc chắn, đúng không ạ? Để cho anh em thợ của Hiếu, anh em nào mới đang học nghề thì chúng ta biết luôn thông số. Thì các cái đồng hồ đo điện tử này bên Hiếu đang bán rất là nhiều anh em nhá. Anh em nào mà muốn mua để sử dụng cứ liên hệ cho Hiếu. Anh em nào mà muốn mua đồ nghề hay phụ tùng hay súng và lúc không xăm, đồng hồ đo điện tử, liên hệ trực tiếp cho Hiếu qua số điện thoại 0962 783 889. Thì anh em của Hiếu nhìn đây thì trên đồng hồ nó có 2 dây. Khi anh em chúng ta về kết nối thì cũng dây đỏ đầu tiên và dây đen thứ hai, hai lỗ sát chân nhau. Dây đen nó có chữ com anh em nha, chữ com là dây đen, còn dây đỏ nó có chữ ôm. Thì bây giờ chúng ta đo, chúng ta vặn về thang đo 2K. Anh em chúng ta đưa dây đỏ và dây xanh dương sọc trắng, và dây đen chúng ta đưa vào dây xanh mát, chúng ta đo. Đấy, 160 anh em nha. Đây là con khiển của chúng ta, con khiển mới cứng, zin đét đèn đẹp luôn. Anh em chúng ta đo được 160. Đấy, anh em thấy chưa? Rất ok. Thì bây giờ chúng ta sẽ đổi lại. Chúng ta đổi lại dây. Tức là lúc đấy là dây đen vào mát. Thì bây giờ chúng ta cho dây đen vào dương của khiển. Dây đỏ chúng ta cho vào mát. Đấy, vẫn cứ 160. Tức là cái con khiển này của anh em chúng ta đo có thể đổi chiều qua đổi chiều lại vẫn ok anh em nha. Chúng ta không nhất thiết gì chúng ta phải đo tôi sợ là đo nhầm hay là như thế nọ thế kia. Đấy, cho nên là anh em chúng ta có đo nhầm cũng không sao, vẫn lên được thông số y chang luôn. Thì hiện tại thì cái dây này của nó thì như anh em biết rồi đấy, nó giòn, nó cứng, nó chai lì. Thì bây giờ Hiếu sẽ thay cái dây này đi. Vì dây này của nó là dây rất quan trọng để chúng ta có thể khởi động xe. Đấy, Hiếu trích một đoạn dây đồng này ra.
Và đây là một cái dây xanh. Đấy, dây xanh. Hiếu cũng trích đoạn dây đồng này ra và Hiếu sẽ nối vào nhau. Đấy. Thì anh em chúng ta nối như thế nào để cho nó không đứt? Anh em đã biết nối chưa? Có rất nhiều cách nối anh em nhá. Anh em chúng ta chia cái đoạn dây đồng này ra này. Anh em nào mà học về điện ấy thì chúng ta có thể biết làm. Còn anh em nào của chúng ta mà không học về điện ấy thì chúng ta không biết nối chắc như thế nào. Đấy. Chúng ta tách hai dây điện này ra. Bên này cũng tách hai dây điện này ra. Đấy, và anh em chúng ta sẽ nối vào nhau. Đấy. Anh em chúng ta vặn hai bên như nào. Đây là cách nối dây điện của thầy giáo truyền đạt lại cho Hiếu. Đấy. Như này xong anh em chúng ta sẽ vo lại như này. Đấy. Anh em chúng ta lại vặn lại như này. Thì khi anh em chúng ta nối được như này rồi thì cho dù dây của anh em chúng ta giật cũng không bao giờ bị buột anh em nhá. Đấy, không bao giờ bị buột. Rất là chắc luôn. Bây giờ Hiếu sẽ cầm cái chết rồi. Cái này Hiếu kéo hơi dài, bị tuột mất đầu. Đây. Cái dây này nó cứng quá rồi anh em ạ. Bây giờ chúng ta sẽ phải luồn lại đây. Đấy, chúng ta sẽ luồn lại. Đấy, anh em thấy chưa? Cho dù anh em chúng ta lôi đi đâu cũng được, dây là rất là chắc luôn, giật không ra anh em nhá. Đây là vết lối rất chắc chắn. Anh em chúng ta chỉ cầm kìm cắt bỏ đi thôi. Như vậy là chúng ta đã thay thế cái dây màu xanh xuống đây. Dây này anh em chúng ta sẽ nối ngoài và chúng ta tí nữa sẽ quấn dây điện vào nhau và quấn băng dính. Còn là nếu như anh em chúng ta mà đút vào đây cũng được, nhưng mà dây này nó cũng bị cháy thôi, vì nó lâu quá anh em ạ. Đấy. Anh em chúng ta bắt con khiển vào này. Đấy, anh em chúng ta bắt con khiển vào này. Đấy, anh em nhìn đây. Anh em của Hiếu lưu ý khi chúng ta bắt con khiển này này, thì anh em tưởng tượng rằng con khiển của chúng ta có 2 dây. Thì 2 dây thì anh em chúng ta chỉ cần đi lên một dây xanh sọc trắng này thôi. Còn dây xanh mát này này thì anh em chúng ta có thể bắt vào chân ốc. Chân ốc vị trí đây này, hay vị trí đây, vị trí nào cũng được, chúng ta kết nối mát. Còn anh em chúng ta chỉ sử dụng bằng một chân xanh sọc trắng này thôi là ok. Đấy, ví dụ như bản thân Hiếu thì Hiếu sẽ đấu dây xanh sọc trắng. Bây giờ anh em của Hiếu sẽ nối nhá. Thì trước khi nối thì Hiếu sẽ lệch ống gen như này. Đấy. Hiếu có ống gen này. Đấy.
Đấy, anh em chúng ta sẽ lối vào. Cái này thì theo Hiếu là không cần thiết chúng ta phải hàn đâu. Anh em chúng ta không cần thiết phải hàn thiết đâu. Anh em chúng ta chỉ cần lối vào như này là được. Đấy. Anh em chúng ta đi ống ghen này nó đảm bảo luôn anh em. Đấy. Còn cái dây màu xanh này này, dây màu xanh này chúng ta sẽ lấy con ốc này ra, chúng ta cho vào. Anh em của Hiếu nhìn nha. Đấy. Rồi ok. Anh em của Hiếu bắt chặt vào, bắt chặt để cho nó tránh cái tình trạng mà bị vô lăng nó quẹt đứt dây anh em nhá. Hai cái dây này đứt là cái dây báo số thì xe họ không dùng nữa thì chúng ta cắt đi cho nó gọn. Đấy. Đấy anh em thấy không? Như vậy là chúng ta đã bó chặt vào, bây giờ chúng ta sẽ lắp vào đây. Như vậy là đã xong anh em nha. Thì bây giờ chúng ta sẽ ráp lên xe và chúng ta sẽ khởi động anh em nha. Bây giờ anh em của Hiếu sẽ ráp bửng điện lên xe. Thì anh em của Hiếu nhìn đây nha. Đây là cái cuộn lỗ của nó. Thì cái cuộn lỗ này của nó là bị cháy rồi, bị chết rồi. Cho nên là anh em chúng ta cũng không cần phải đấu vào làm gì. Vì khách hàng thì muốn độ lên ICZ con. Đấy, để tăng điện áp lên thì chúng ta không cần phải thay nhá. Cho nên là anh em chúng ta cũng không cần phải đấu điện nữa. Rồi chúng ta có thể là ráp lên thôi. Cái việc đi điện hoặc là đấu điện trên những dòng xe OEM rất đơn giản anh em ạ. Anh em chúng ta để làm thế nào để cho xe chúng ta lổ được máy rất đơn giản, không có gì khó anh em nhé. Rồi ok. Anh em của Hiếu nhìn lên. Thì đây là dây điện của nó. Thì bây giờ chúng ta sẽ nối điện máy của nó thì nó ra là 2, 4, 6, 7 dây. Đấy, nó ra tất cả 7 dây. Anh em nhìn đây. Thì một là dây lửa này, và một là dây kích hay còn gọi là khiển. Thì Hiếu vừa mới thay đây. Và còn hai dây này tức là dây của đèn. Một dây này là dây mát. Và hai dây này là dây báo số. Thì dây báo số không dùng nữa rồi. Thì dây mát thì anh em chúng ta đấu vào cũng được, mà không đấu thì thôi. Đấy. Thì theo Hiếu thì anh em cứ đấu vào cho nó nguyên bản mà nó gọn. Còn cái nào không đấu nữa, không cần thiết thì chúng ta có thể cắt bỏ đi. Thì dây mát này thì chúng ta đấu vào. Nó sinh ra rồi thì chúng ta cứ đấu vào như thế. Anh em chúng ta đi ống ghen vào. Đấy, nhìn cho nó sang đẹp. Rồi. Tiếp theo là dây đèn. Đây, dây đèn đây.
Anh em của Hiếu cũng đi ống ghen vào. Đó. Tiếp theo nữa là dây vàng, cũng là dây đèn. Anh em của Hiếu cũng đi ống ghen vào. Tức là anh em chúng ta chỉ nối 3 dây ở dưới đây thôi. Rồi, ok. Đấy. Thì như vậy là chúng ta còn 3 dây. Một dây đen sọc đỏ và 2 dây báo số thì chúng ta không đấu nữa. Thì anh em chúng ta nhìn đến cái dây mà chúng ta vừa đi đây này. Đấy. Chúng ta vừa đi này. Thì anh em chúng ta sẽ đi vào điện sườn này, vòng qua đây. Đấy, anh em nhìn rõ không? Đấy, chúng ta sẽ đi vào đây, đi vòng ra đây. Và chúng ta nối lên IC. Tức là dây điện này chúng ta mà muốn thì chúng ta cắt ở đây, chúng ta nối ở đây cũng được. Đấy, chúng ta nối luôn ở đây. Nhưng mà nếu như anh em chúng ta mà sợ dây nó lằng nhằng mà nó đứt chập ngang dọc gì đấy thì chúng ta có thể nối vào đây. Đấy, nối thông qua đây. Ở đây nó có cái lỗ mà, ta nối vào đây. Còn không thì anh em chúng ta sẽ nối trực tiếp vào đây. Đấy, nó tùy anh em. Không thì Hiếu cắt luôn, Hiếu nối vào đây cũng được, cho anh em nhìn cho nó quan sát cho nó dễ. Đấy, Hiếu cắt luôn. Ý Hiếu là muốn nối ra đấy luôn để cho nó có một cái đường thẳng luôn. Anh em chúng ta đỡ phải nối nhiều đoạn, chẳng hạn là như vậy. Nhưng mà Hiếu sợ anh em không hiểu, cho nên là Hiếu nối luôn vào đây cho anh em xem cho nó dễ hiểu. Đấy, bây giờ Hiếu sẽ nối vào đây. Đấy. Như vậy là chúng ta đã nối xong nhá. Đấy. Thì còn dây đây là dây côn lỗ này. Côn lỗ là không đấu này, 2 dây đèn không đấu này, hay dây đèn mo ấy, đèn báo số ấy, đèn số mo và đèn số 4 không đấu. Thì như vậy là đã xong. Thì anh em nhìn vào đây. Anh em nhìn đây, bên cạnh đây. Đấy. Bên cạnh đây thì ở đây nó có 2 jack, tức là nó chạy bằng 2 IC để chúng ta có thể đi trên đường, có thể dự phòng. Đấy, làm một cái công tắc bật tắt. Ví dụ chết IC này chúng ta bật sang bên kia làm công tắc 3 chân, chúng ta chuyển điện luôn, sang bên kia lại hoạt động bình thường, đúng không? Thì ở đây Hiếu sẽ xài bằng IC Z-Con, IC AT. Đấy, IC đánh lửa bình rất cao anh em nha. IC tăng điện áp. Thì bây giờ Hiếu sẽ sử dụng bằng IC Z-Con này, Hiếu sẽ cắm vào đây. Đấy. Đấy. Còn dây đỏ này thì anh em chúng ta sẽ tìm đến dây màu đen, chúng ta nối vào đây. Đấy, anh em chúng ta nối vào đây. Đấy. Như vậy là đã xong rồi. Thì anh em chúng ta bây giờ ra khởi động xe là ok anh em nhé. Bây giờ anh em của Hiếu sẽ tháo cái tẩu buji này ra và chúng ta sẽ kiểm tra điện. Rồi, ok. Thì bây giờ Hiếu sẽ lấy cái kìm. Đấy. Hiếu lấy cái kìm mà Hiếu kẹp cái này vào để tránh cái tình trạng bị giật anh em ạ. Thì bây giờ chúng ta sẽ đề máy lên này. Chúng ta đề máy kiểm tra lửa này. Tức là điện đánh rất là xanh đúng không anh em? Hiếu sẽ để từ đây đánh sang đây để anh em của Hiếu nhìn thấy đường điện nó đánh này. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ cho vào buji. Đấy. Lổ ngon lành cành đào luôn anh em nhá. Đấy thì bây giờ Hiếu sẽ cận cảnh gần hơn tí này. Đấy. Hiện tại là Hiếu kéo có 1/2 của ga thôi, chứ không dám kéo mạnh anh em ạ. Đấy. Thì bây giờ Hiếu sẽ cận cảnh thêm tí nữa này.
Anh em của Hiếu phải tưởng tượng rằng anh em chúng ta đang xài là xài IC Z-Con anh em nhá. IC Z-Con cho nên là hệ thống điện của nó đánh cực kỳ sâu và cực kỳ mạnh anh em ạ. Đây là IC Z-Con của nó đây. Đấy. Thì anh em nào mà cần những dòng IC Z-Con này thì cứ liên hệ cho Hiếu qua số máy là 0962 783 889. Hiếu sẽ gửi cho anh em trên toàn quốc nha. IC tăng điện áp, IC chạy tua anh em nha. Điện đánh rất sung và rất mạnh anh em ạ. Đánh bôm bốp luôn ở đây. Và như vậy là video của Hiếu đó thì vừa hướng dẫn cho các anh em lắp đặt khiển và lắp đặt IC Z-Con. Thì như anh em nào mà cảm thấy mà mình vẫn chưa hiểu về cái nguồn điện của xe, hệ thống đánh lửa của nó thì cứ liên hệ trực tiếp cho Hiếu.